Xin chào anh chị và các bạn lại quay trở lại với video tiếp theo của em trên kênh Tuấn Nguyên Food. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép chia sẻ đến anh chị và các bạn cách em làm món nộm dưa chuột rất là đơn giản, ngon và đẹp mắt. Anh chị và các bạn nào nếu cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Nguyên liệu để em thực hiện món nộm dưa chuột này em sử dụng ở đây là 2 quả dưa chuột tương đương với lại 300g. Ngoài ra thì em sử dụng thêm là 3 tép tỏi, 2 cọng hành lá, 1 ít rau mùi, 1 ít rau rang cưa, cộng với 1/2 quả ớt sừng. Bây giờ để thực hiện được món nộm dưa chuột này thì trước tiên em sẽ đi rửa phần dưa chuột của em trước nhé. Với dưa chuột anh chị và các bạn sẽ đem ngâm với nước muối khoảng tầm 5 phút cho em, để cho cái phần dưa chuột nó sạch, nó đảm bảo an toàn vệ sinh hơn. Dưa chuột sau khi ngâm xong thì anh chị và các bạn sẽ cắt bỏ cái phần đầu cũng như phần đuôi đi. Em sẽ để cho quả dưa chuột dài khoảng tầm 12 cm như thế này. Khi mà chúng ta cuộn vào thì nó sẽ vừa. Sau đó anh chị sẽ dùng một cái lạo này, anh chị sẽ lạo cái phần dưa chuột ra cho em nhé. Sau khi em lạo xong phần dưa chuột rồi thì em sẽ cho vào đây khoảng tầm 1/4 thìa cà phê muối nhé. Em sẽ bóp đều cái phần muối này cho nó thấm vào cái phần dưa chuột để giúp cho phần dưa chuột của chúng ta nó mềm hơn. Chỉ bóp nhẹ tay với em nhé, không cái phần dưa chuột của chúng ta sẽ dễ bị vỡ, bị lát. Sau khi bóp phần dưa chuột được khoảng tầm 1 phút rồi thì em sẽ cho nước vào chúng ta rửa sạch đi nhé. Còn là cái phần dưa chuột của chúng ta nó sẽ rất là mặn. Sau khi đã rửa qua bằng nước sạch rồi thì bây giờ em sẽ cuộn cái phần dưa chuột lại nhé. Sau khi đã làm xong phần dưa chuột rồi thì bây giờ em sẽ đi làm các nguyên liệu để trộn nhé. Đầu tiên là đối với phần hành lá thì em sẽ đem thái nhỏ ra. Chị sẽ cho vào một cái bát cho em. Với phần lá rang cưa em cũng mang thái nhỏ ra nhé. Với phần tỏi anh chị cũng đập dập vào băm nhỏ này cho em. Với phần ớt sừng thì anh chị cũng thái nhỏ vào băm dừa cho em nhé. Em sẽ cho thêm vào đây khoảng 1 thìa canh hạt vừng này. Anh chị cho vào cho em khoảng 3 thìa canh nước tương nhé, 1/2 thìa tương ớt. Sau khi xong rồi thì anh chị sẽ cho vào cho em 1 muỗng canh dầu ăn nhóm gà nhé. Sẽ giúp cho cái phần tỏi cũng như là phần hành của chúng ta sẽ thơm hơn rất là nhiều. Đó, anh chị và các bạn sẽ đảo đều lên cho em. Sau khi xong hết rồi thì em sẽ dùng cái hỗn hợp nguyên liệu này để em dưới lên trên cái phần dưa chuột của em nhé. Anh chị sẽ cho thêm vào cho em 1/2 thìa nước quất nữa nhé. Em không cho vào trước một phần nước trộn bởi vì khi mà cho cái dầu nóng vào thì nó sẽ dễ bị đắng. Như vậy thì cuối cùng em cũng đã hoàn thành xong cái món nộm dưa chuột rồi. Bây giờ thì xin mời anh chị và các bạn cùng em thưởng thức một miếng nhé. Em sẽ thử một miếng này. Khi ăn thì anh chị sẽ ăn cùng với cái phần hành, phần tỏi này. Mời anh chị và các bạn nhé. Với cách làm như thế này thì phần dưa chuột của chúng ta ăn giòn, thơm và rất là ngon. Anh chị và các bạn nếu mà cảm thấy thích thì có thể thực hiện nhé. Video của em đến đây kết thúc rồi. Cảm ơn anh chị và các bạn đã theo dõi video của em nhé. Nếu cảm thấy video của em hữu ích thì nhớ bấm đăng ký kênh để ủng hộ em nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video tiếp theo.